Ok, giờ đến video thứ ba, phần bắn súng. Thì để làm cái phần này thì anh cũng mạnh dạn làm luôn cho em cái phần bắn súng bắn súng 6 nòng. Thì, để bắn súng 6 nòng thì anh tải cái mô hình 6 nòng xuống để hướng dẫn em làm phần này. Cũng không khó lắm đâu, mình tính mà làm thôi. Mình cũng chia làm hai phần thôi, phần animation với phần animation với cái phần code, chia hai phần. Đây có tải sẵn rồi, không tải lại. Súng 6 nòng. Có hai loại. Anh kiểm tra là một loại thì có cái bình ở đằng sau lưng, một loại thì không có. Frame tower này là có cái súng phun lửa đây. Thì mình dùng súng 6 nòng chứ không phải súng phun lửa. Đây, dissing Gatling gun đây. Rồi anh sẽ kéo nó vào project của mình. Đi trong phần model body weapon, nghĩa là tạo màu cho nó thôi. Tạo màu dễ hơn thì anh kéo vào trong scene này, trong scene, sau đó zoom lại, zoom in lại bên cạnh nhân vật này. Hiện nhân vật, đó là anh sẽ phóng to nó lên để cho dễ hơn. Đó, để scale 2. Sau đó là xem các phần tử trong. Ở đây là nó chia thành 3 phần luôn rồi, mình không cần phải sợ này. Material làm như bình thường thôi, anh tải. Đó, lấy vật liệu nó ra và thêm vào. Đây, từ 13 phần này thì mình đọc ký rất tinh căn thì 3 phần như một thôi. S này chắc là đúng rồi, S của nó chính là phần metallic smooth. Như vậy thì anh có phần nòng súng. Tiếp theo ta đến phần ok, thân súng, smooth vào. Đó, có màu ngay, nhìn rất đẹp. Normal này, vết chữ tắt, xem phần cuối của nó thôi. Phần cuối của nó là N, tức là normal map này. Cái này sau khi em học Blender sẽ biết normal map là gì. Nó là một dạng như kiểu là có cái này ấy, thì nó nhìn nó trong vật liệu nhìn sẽ sắc nét hơn. Normal map có gì không có thì phải có normal map này, có màu này. Thứ ba là để đẹp hơn thì đổ bóng. Phần S này, phần smooth này, đó, có nó thì nhìn sẽ bóng hơn. Cái phần hộp đạn này khả năng anh sẽ không làm bóng.
hoặc là làm bóng hoặc là không. Đó, tùy mình thôi, mình thích làm bóng phần nào thì mình làm bóng phần đấy. Thì này chắc là anh làm bóng hết tất cả đi, nhìn cho nó chất. Thì khả năng là cái mẹt này là nó không cho mình xoay này, cái nòng này. À, nòng cho mình xoay. Thì cái hiệu ứng xoay thì anh cũng nhìn làm đơn giản cho em nhìn đây. Quay cái này là xoay này. Đó, thấy không? Xoay ngay. Xoay hơn cả tên lửa này. Xoay, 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 xoay. Khi mình bắn thì mình xoay thôi, làm cái cốt để xoay cái này là sao? Coi như mình được súng số nòng xoay. Thì phần này ta sẽ impact. Đó. Kết nối. Ok. Trả nó về một đi. Kéo nó kéo cả phần súng này trong tay của nhân vật. Lưu ý là tay của nhân vật nhé. Ở đây có bộ xương Misamo đây. Thì, trong spy này. Sau đến phần right shoulder có nghĩa là vai phải. Right hand, tay phải. Mình kéo vào tay phải của nó. Tay phải mình reset lại. Đó. Người ta đã có súng điện trên tay. Thì nhìn khá là không được. Và là muốn chỉnh thì mình đơn giản thôi. Đến tiết mục gọi là cầm súng trên tay. Ok, mình chạy lên xem nó tay đang ở đâu. Đó, chạy lên nhá, chạy lên rồi mới đầu chỉnh lại súng. Chạy lên là chỉnh lại súng. Thì con nhân vật của anh là đang ở chế độ xem lại thế nào. Trước đang để chế độ gì? Đây ở này. Ở phần nhân vật nhá. Đây. Giờ nó đang chạy màu xanh này, cái màu xanh này là đang chạy. Thì cái new state này có nghĩa là cái đây, tức là cái trạng thái giống. Tức là không chạy. Tức là cái thằng giam chưa chạy. Movement đang chạy này, tức là cái move đang ở chế độ idle. Sáng ở idle này, đang chạy ở idle. Tức là cái nghỉ ngơi, nó đang ở chế độ nghỉ ngơi. Nhìn khá là khó, nhân vật này nhìn khá là rối mắt đây. Thì để cho nhìn dễ hơn thì anh tắt cái súng đi cái. Nhưng nhân vật này nhìn rối mắt phết đấy. Chạy đi xem nào. Hai cái tay gần như là liền với nhau luôn thế mới hay chứ. Nhân vật gì kỳ yếu vậy. À, ở hai cái tay này nó còn hai cái vòng đấy em à. Thế đó. Không sao. Coi cả cái vòng nó là cái tay luôn cho nó dễ. Rồi mình cho súng xuống đó. Cho súng xuống. Thì ở cái chế độ nghỉ ngơi này nhân vật của anh là cái tay nó không đủ rõ ràng nên là chỉ hơi khó một chút thôi. Đây thì cái này là súng mà súng cầm tay mà tay nó để ở phần này, phần cái tay này. Nếu mình làm chuẩn chỉnh thì nó cầm ở đây, cầm đây để bắn này, tay phải ở đây và tay trái ở đây. Tay phải ở cái nút của đỏ này. Làm chuẩn chỉnh nhá. Thì trong cái chế độ nghỉ ngơi này thì mình không chỉnh tay để cho tay mặc định. Khi mà làm cái thật sự thì mình mới chỉnh tay. Chỉnh tay cho từng chế độ luôn. Thường cái chế độ nghỉ ngơi sẽ để mặc định. Chỉnh tay cho từng chế độ luôn. Nếu mà sau này phát triển ra nhiều vũ khí thì phải chỉnh tay cho từng chế độ. Tại vì mỗi vũ khí mình để một tay kiểu tay khác nhau và nó hơi giống nhau. Nó hơi giống nhau chứ không phải giống nhau hoàn toàn. Cho nên là cái này sẽ làm mang tính tượng trưng này. Là như tay thì một tay để ở cái màu đỏ này, một tay thì để ở trên cái cán này, trên cái gọi là cái bệ này, cái mội màu đen đen này, cái thân súng này này. Đấy.
Em tưởng tượng là tay trái sẽ để ở đoạn này, để ở đây, tay phải sẽ để ở cái vít này, cái vít màu đỏ này, có cái nút màu đỏ này để bắn, sẵn sàng bắn cả thủ. Đi thử xem nào. Ok, đi thử bên dưới là ok rồi. Mình cũng không lên nổi. Nó nhìn từ đằng sau chả nhìn thấy gì đâu, nhưng mà nếu mà đằng trước mình nhìn gió luôn là đang bị lỗi. Rõ ràng đang bị lỗi. Đó. Ok rồi. Giờ ta copy lại cái phần component, ta copy lại cái vị trí của transform, tức là cái vị trí của cái cậu súng lúc mình vừa chỉnh xong, mình dán vào paste component follow.